Không cần Thiết Cước phải hối, Bạch Linh đã thò tay vào trong áo rút ra một cái gì đó giống như ống thép. Cô ta kéo mạnh một đầu thì nó liền dài ra như cái cần anten. Khoảng cách vừa thích hợp, Bạch Linh đã ngay lập tức nhảy lên tấn công bọn ngũ thú. Hoài không thấy cô ta lanh chanh quá mức, nhưng cũng không há mỏ ra can ngăn. Bạch Linh nhắm thẳng kẻ lắm mồm nãy giờ là Thiết Cước mà vụt lia lịa. Ái thịnh trò Hoàng Mi thích của con ả này cũng ra dáng ra dấp lắm đa. Vừa trêu chọc Thiết Cước vừa giơ chân lên đỡ lấy đòn roi của Bạch Linh, nhưng cô ta bỗng thất kinh vì hành động cực dị của Thiết Trùy. Hoàng Mi thích linh hoạt như roi, nhưng gặp phải nhiếp thiết thủ của ta thì đừng hòng thoát được. Hoàng Mi thích mà hắn cũng dùng tay túm lại được sao? Bạch Linh bị Thiết Trùy không chế, Hoàng Mi thích còn chưa hết bàng hoàng thì Thiết Cước đã nhanh như cắt dùng hai chân kẹp lấy cổ khống chế cô ta. Thấy vậy Thiết Chuẩn vội la lớn: Thiết Cước, sư phụ đã hứa sẽ để con nhỏ đó cho ta, nhà ngươi đừng đánh nó bị thương. Nghe rồi, huynh bắt lấy nó đi, còn Hoài không để ta đối phó. Thấy Thiết Chuẩn la hoảng vì sợ bể bình dập hoa, Thiết Cước liền hất Bạch Linh sang cho hắn chăm sóc. Khi Thiết Chuẩn vừa giơ tay lên đón lấy Bạch Linh thì Thiết Đầu đã há mồm la hoảng: Coi chừng bên trên kìa. Ngó lên thì Thiết Chuẩn giật mình thất kinh vì một khúc buồm không biết từ đâu đang rơi thẳng vào chỗ y đang đứng, nhưng não hắn chưa kịp nhảy số thì một ánh sáng đã lóe lên đi ngang qua cánh tay của y. Thiết Cước thấy vậy thì kinh ngạc vô cùng. Người dùng vải buồm che mắt thánh để ra tay này không ai khác mà chính là Hoài Không. Anh ta vừa từ trong vải buồm phóng ra đã dùng tuyệt thế hảo kiếm đoạn đi một cánh tay của Thiết Chuẩn. Hai ta liên thủ báo thù cho đại sư huynh. Bạch Linh lên tiếng rủ dê Hoài Không xong kiếm hợp bích, nhưng lời nói của cô ta chưa ra hết khỏi mồm thì đã thấy một bóng đen lướt qua trước mặt. Bóng đen ấy chính là Hoài Không. Chả hiểu sao anh ta đang thương thế đầy mình lại có thể triển khai thân ảnh nhanh như vậy. Thấy Hoài Không lao tới, Thiết Cước lập tức tung võ tấn công ngay, nhưng nhanh không kém Hoài Không liền vung trường cản lấy cước của hắn, đồng thời thổ kình đẩy hắn ra xa. Ái thế trà trường lực thật thâm hậu. Thiết Trùy đang triển thân lao tới hỗ trợ thì đã thấy Hoài Không xoáy người lao về phía mình. Thiết Trùy tung cước sút ngay, nhưng Hoài Không đã cúi người xuống né được, rồi anh ta từ bên dưới vung tuyệt thế hảo kiếm lên cắt một đường dọc theo ngực của Thiết Trùy. Thiết Chuẩn bị Hoài Không cắt đi một cánh tay thì cay cú lao vào tính thừa hư mà nhập, nhưng một cái chống tay xuống sàn thuyền, Hoài Không đã lộn người lên vòng ra sau lưng của hắn. Thiết Cước bị trường lực của Hoài Không đánh văng khỏi thuyền, liền đạp vào xích sắt nối với cá voi quay lại, nhưng vừa ló đầu lên hắn đã chứng kiến một cảnh tượng kinh hãi khó phai. Thiết Chuẩn đã bị Hoài Không tung một trường cực mạnh vào lưng khiến y yểu mệnh. Thiết Trùy bên này chưa hết kinh hãi vì đường kiếm khi nãy đã cắt nát chiến giáp của y. Có thể giết ta sao lại kiếm hạn lưu tình? Câu hỏi chưa dứt thì cái xác Thiết Chuẩn đã văng tới ôm Thiết Trùy cùng lao vào vách thuyền. Đừng có bám theo bọn ta quấy rầy nữa, nếu không ta lấy mạng của các ngươi. Thấy Hoài Không chỉ buông lời đe nẹt chứ không tận diệt ngũ thú làm Bạch Linh bực tức quát anh ta: Bọn chúng đã hại đại ca sao lại dễ dàng bỏ qua cho chúng? Hoài Không, là tại sao? Hoài Không không trả lời Bạch Linh mà nắm lấy tay của cô ta cùng trở lại thuyền của mình. Hoài Không đi rồi nhưng những gì anh ta để lại làm đám ngũ thú tim đập loạn nhịp, hồn không nhập xác. Sao hắn ta lại trở nên lợi hại như vậy chứ? Tiểu tử này cứ như đã trở thành một con người khác, chúng ta có nên đuổi theo không? Thiết Đầu mặt mày tái nhợt hỏi Thiết Cước. Thiết Cước đưa mắt nhìn qua chỗ Thiết Chuẩn thì câu trả lời đã nằm trên gương mặt của y. Đám người ngũ thú không ai dám vọng động nữa nên con thuyền nhỏ chở ba người cứ thế mà ung dung tiếp tục hành trình. Đám ngũ thú giờ chỉ còn là tư thú vội vã trở về Thiết Tâm đảo báo cáo tình hình. Thiết Cuồng Đồ khi biết tin lập tức tới xem xét tình hình ngay. Lật cái xác của Thiết Chuẩn qua lại khiến những người chứng kiến không khỏi kinh sợ. Trường kình mà Hoài Không sử ra đã xuyên qua cơ thể của Thiết Chuẩn rồi để lại trường ấn rõ mồn một trên áo giáp của hắn ta. Hoài Không khi hăng máu chó lên đúng là không hề đơn giản, xem ra đây chính là sức mạnh đích thực của nó. Sau khi khám nghiệm tử thi, trong lòng Thiết Cuồng Đồ bỗng gợn lên một nỗi lo lắng sâu thẳm. Thiết Trùy nghe sư phụ nói vậy liền buông lời hỏi: Sao nó lúc đó lại không giết thuộc hạ luôn nhỉ? Thực ra Hoài Không vốn chẳng xem các ngươi ra cái thá gì, nó tha cho các ngươi là ý muốn cảnh cáo ta. Ta chắc chắn nó sẽ quay trở lại báo thù cho sư phụ và đại ca của nó. Đang lúc Thiết Cuồng Đồ suy tư bâng khuâng về Hoài Không thì có một tên tay chân chạy đến báo tin: Chủ nhân, chưa tìm được xác của Hoài Diệt. Tinh thần còn đang hỗn độn lại nghe hai chữ Hoài Diệt làm Thiết Cuồng Đồ càng thêm ưu tư. Hoài Diệt nữa ư? Lúc này khi ta dùng thiên la sát chém hắn thì bỗng nhiên mắt đất nứt toác ra, thì ra lúc nó bị hủy đại thiết đã truyền hết kinh lực xuống vách đá làm nó vỡ ra, nhưng sẽ chẳng gì cứu được nó nếu như thiên kiếp không đột ngột giã ra làm thiên la sát không lấy được mạng nó lúc đó. Đây cũng là biểu hiện của thiên khuyết. Thiên kiếp không có tuyệt thế hảo kiếm thì dù là vô địch nhưng cũng không chiến đấu lâu được. Ta phải sớm đoạt lại tuyệt thế hảo kiếm, nhưng chỉ vì một thanh tuyệt thế hảo kiếm đó há lại ngăn cản được ta trở lại Trung Nguyên sao? Thiết Cuồng Đồ vừa suy nghĩ vừa bước đi tới một hang đá sóng nước dữ dội quanh năm.
ở trong hang này có một người đang chơi trò giành ăn với một bầy hổ. Thiết Cuồng Đồ vừa bước tới gần cánh cổng sắt thì người bên trong như cảm nhiễm được lập tức bỏ cuộc chơi chạy tới chỗ của ông ta. Người có tướng mạo kỳ dị này có tên là Cuồng Sâm. Không ngờ hôm nay cha lại đến đây thăm con. Cuồng Sâm, hôm nay cha không chỉ đến đây để thăm con, cha sẽ cho con được toại nguyện chuyện con xin cha bao năm qua. Thật sao, cha cho con ra ngoài sao? Vừa nghe Thiết Cuồng Đồ đồng ý thả mình ra, Cuồng Sâm vui mừng dùng hai tay xé toang cánh cổng sắt. Thì ra cánh cổng sắt này không phải là để nhốt anh ta mà là nhốt mấy con hổ bên trong hang. Hay quá, ta được ra ngoài rồi. Vừa ra khỏi hang, Cuồng Sâm vui sướng cực độ bơi lội tung tăng làm náo động cả một vùng biển. Thiết Cuồng Đồ đứng bên trên bờ nhìn về phía Cuồng Sâm và trong đầu ông ta bắt đầu nhảy số. Việc đầu tiên mà thằng nhóc Hoài Không đó tới đất liền là đem kiếm trả lại cho chủ nhân của nó. Tới lúc đó nếu muốn đoạt Tuyệt Thế Hảo Kiếm khỏi tay của Bộ Kinh Vân e rằng còn khó hơn đường lên rời. Muốn sớm lấy lại Tuyệt Thế Hảo Kiếm xem chừng phải trông cậy vào sức mạnh của Cuồng Sâm. Cuồng Sâm, con đừng chơi nữa, mau theo cha vào việc thôi. Dạ, xem cha đuổi có kịp con không. Cuồng Sâm có thân hình thanh niên nhưng tâm hồn nhi đồng. Hắn có vẻ ngoài hổ báo và hiếu động quá mức cần thiết nhưng xem ra lại rất lễ phép với Thiết Cuồng Đồ. Nơi Thiết Cuồng Đồ dẫn Cuồng Sâm tới đầu tiên chính là căn phòng của Hoài Không ở. Cuồng Sâm, đây chính là nơi mà Hoài Không ngủ nghỉ, con hãy xem xét cho kỹ. Thấy bức vách bị vỡ, Cuồng Sâm liền đặt tay của y lên đó. Thật khó tin khi sóng điện não đồ được Cuồng Sâm kích hoạt thì những hình ảnh liên quan đến cái lỗ trên tường này đều hiện lên như một thước phim trong đầu của y. Con cảm thụ được rồi, nhưng hình như những chuyện này không phải do Hoài Không gây ra. Đây là thiên tội của Hoài Không thường dùng, con xem đi. Cầm lấy vỏ thiên tội, Cuồng Sâm lập tức bóp vỡ nó thành vô vàn những mảnh nhỏ. Điện não đồ của y lại một lần nữa được kích phát thông qua những mảnh vỡ này. Ngay lập tức hình ảnh của Hoài Diệt dần hiện ra trong đầu của Cuồng Sâm. Ồ, khí mệt quá, con đã cảm ra được hình ảnh của hắn ta rồi. Vậy con hãy đi lấy kiếm về đây cho cha. Dạ, nhưng cha muốn y còn được sống hay thành người chết? Với câu hỏi này ta có thể thấy Cuồng Sâm là một con người hết sức tỉ mỉ trong công việc, nhưng câu trả lời làm hắn thích thú nhất lại không phải là yes hay no. Cha chỉ cần có kiếm, người tùy con quyết định. Hay quá rồi, con đi ngay đây. Câu trả lời của Thiết Cuồng Đồ làm Cuồng Sâm vô cùng phấn khích vì trước giờ hắn chưa từng được tự mình quyết định việc gì. Mọi thứ từ nhỏ đến giờ hắn đều phải nghe theo lệnh của Thiết Cuồng Đồ. Cuồng Sâm như một con thú giữ hai chân, khi nó tới Trung Nguyên ắt sẽ gây ra một hạo kiếp làm trời nghiêng đất ngửa. Cuồng Sâm đi rồi, Thiết Cuồng Đồ tỏ ra khá yên tâm khi giao cho hắn nhiệm vụ lần này. Cũng đúng thôi, chứ giao cho bọn già áo túi cơm ngu thú thì lo càng thêm lo. Ở một nơi bên bờ biển đất liền, đám người Hoài Không cuối cùng cũng đã đặt được chân lên bờ. Ở phía tây có một nơi chắc chắn rất an toàn, chi bằng hai vị tới đó nghỉ ngơi trước đã. Mao Tử, việc ông hứa với đại ca tôi đã xong rồi, hẹn ngày tái ngộ. To be continued.